Giữa Sài Gòn hoa lệ những năm đầu thập niên 60, có một giọng hát ngân dài như sương sớm trên đồng quê, trong veo như tiếng chim nhạn gọi bầy nơi gò công gió lộng. Người ta gọi bà là Nhạn Trắng Gò Công, một biệt danh đẹp đến nao lòng, vừa gợi nét thanh xuân ngây thơ trong tà áo dài trắng, vừa ẩn chứa sự tự do, phóng khoáng của một cánh chim trời. Từ những bản thu âm vang khắp phòng trà tự do, Maxims, Olympia, cho đến những đĩa nhựa, những đồi hoa sim tạ từ trong đêm bán kỷ lục, Phương Dung đã trở thành một trong những nữ danh ca được yêu mến nhất miền Nam trước 1975. Tên tuổi bà rực sáng trên sóng phát thanh, trên bìa báo và trong trái tim của hàng triệu khán giả. Ấy vậy mà, khi sự nghiệp đang ở đỉnh cao, bà bất ngờ rẽ hướng. Một quyết định khiến cả làng nhạc chấn động, rời bỏ sân khấu, từ bỏ mọi hào quang, theo chồng sang Úc định cư và gần như biến mất suốt hơn 20 năm. Không một lời giải thích rõ ràng, không một buổi họp báo chia tay, chỉ là cánh nhạn trắng im lặng bay về phía chân trời xa. Vì sao một giọng ca huyền thoại lại chọn con đường ấy? Có phải hạnh phúc gia đình mới là điều bà luôn tìm kiếm? Hay đó là sự đánh đổi bắt buộc của một người phụ nữ trong thời cuộc nhiều biến động? Và trong suốt 2 thập kỷ lặng im ấy, cuộc sống của Nhạn Trắng Gò Công đã diễn ra như thế nào? Hôm nay, Hào Quang một thời sẽ cùng bạn lần dở những trang ký ức từ thuở thiếu nữ Gò Công lần đầu cất tiếng hát ở Đài Phát thanh Sài Gòn, đến khi trở thành biểu tượng nhạc vàng, rồi đột ngột rút lui để tìm một bến đỗ bình yên. Trước khi bước vào hành trình này, nếu bạn yêu mến những câu chuyện đầy cảm xúc về một thời vàng son, hãy ấn like, đăng ký kênh và chia sẻ cảm nghĩ của mình ở bên dưới. Gò Công những năm 40 của thế kỷ trước vẫn còn là một vùng quê hiền hòa, nơi bãi biển lấp lánh nắng sớm, những hàng dừa nghiêng mình soi bóng xuống con kênh nhỏ và từng đàn chim nhạn tung cánh bay qua cánh đồng vào mỗi buổi chiều. Đó là nơi Nguyễn Phan Phương Dung, cô gái sau này được cả miền Nam gọi bằng cái tên trìu mến, Nhạn Trắng Gò Công, đã cất tiếng khóc chào đời vào ngày 9 tháng 8 năm 1946. Gia đình bà không phải giàu có, nhưng nề nếp và trọng chữ nghĩa. Mẹ bà đặc biệt yêu những tà áo dài trắng, luôn mong con gái giữ được sự trong sáng, thanh lịch. Có lẽ cũng vì thế mà hình ảnh cô bé Phương Dung từ nhỏ đã gắn liền với nét ngoan hiền, đôi mắt to sáng và nụ cười hiền hậu. Tiếng hát của cô ban đầu chỉ là những câu hò, điệu lý nơi sân nhà, lại mang một chất ngân vang lạ lùng, khiến người lớn trong xóm thường dừng lại lắng nghe. Những ngày ấy, Gò Công không chỉ nổi tiếng với vị ngọt của trái sơ ri, mùi thơm của những dàn bông giấy bên hiên nhà, mà còn là nơi có nhiều đàn chim nhạn bay về trú ngụ. Khi sau này, thi sĩ Kiên Giang Hà Huy Hà đặt cho bà biệt danh Nhạn Trắng Gò Công, đó không chỉ là một cách ví von nghệ thuật, mà còn là sự ghép nối tự nhiên giữa quê hương và hình ảnh cô gái trẻ trong tà áo dài trắng, hồn nhiên như chính tiếng hót của loài chim ấy. Năm 1959, khi mới học lớp đệ thất, tức khoảng 13 tuổi, Phương Dung lần đầu rời Gò Công để lên Sài Gòn, tham gia cuộc thi tuyển lựa ca sĩ của Đài Phát thanh Sài Gòn. Thành phố khi ấy là một thế giới hoàn toàn khác. Đường phố nhộn nhịp, xe hơi, xe Vespa, các bảng hiệu phòng trà sáng rực đèn neon. Trong buổi thi hôm ấy có cả nhạc sĩ Thanh Sơn, người sau này trở thành một trong những tên tuổi lớn của làng nhạc vàng. Phương Dung không đoạt giải cao, nhưng giọng hát đặc biệt của cô lại chạm tới trái tim ban giám khảo. Một số người đã chủ động giới thiệu cô đi hát tại các tụ điểm nhỏ. Bước khởi đầu mà chính cô cũng không ngờ lại là định mệnh. Cảm giác ngày ấy, theo lời bà kể, là vừa run sợ, vừa háo hức. Run vì lần đầu đứng trước micro trong không gian rộng lớn, nhưng háo hức vì được hát trước nhiều người xa lạ mà vẫn cảm nhận được ánh mắt yêu mến từ họ. Trong tà áo dài trắng mà mẹ may, Phương Dung của tuổi thiếu niên trông chẳng khác gì một nữ sinh tình cờ lạc vào sân khấu lớn. Nhưng chính sự trong trẻo, ngây thơ ấy lại trở thành nét cuốn hút, khiến cô được nhớ đến giữa hàng trăm giọng ca khác. Giữa Sài Gòn phồn hoa, cô gái từ Gò Công ấy bắt đầu chuyến bay đầu tiên của đời mình. Chuyến bay mà ít ai ngờ sẽ đưa Nhạn Trắng vươn cánh tới bầu trời danh vọng chỉ vài năm sau đó. Cuối năm 1961, khi vẫn còn là một nữ sinh, Phương Dung nhận được lời mời từ hãng đĩa Việt Nam để thâu âm ca khúc đầu tiên trong đời, Đường về khuya của nhạc sĩ Minh Kỷ và Lê Dinh. Bài hát ấy giống như một khung tranh tĩnh lặng của đêm, nơi giọng hát trong veo, ngân dài của cô cất lên như ánh trăng rải xuống con phố vắng.
Dù chưa thật sự tạo nên cơn sốt, nhưng Đường về khuya đã cho giới mộ điệu nhận ra một tiếng hát mới, trẻ trung và khác biệt so với những giọng ca thành danh lúc bấy giờ. Chỉ một năm sau, cơ hội định mệnh đã đến. Năm 1962, Phương Dung được chọn hát ca khúc Nỗi buồn gác trọ của Hoài Linh, Mạnh Phát trong bộ phim Saigon by Night. Chính bà cũng từng kể lại đó là sự may mắn lớn, bởi ban đầu bài hát chỉ được viết để lồng vào phim. Nhưng khi vang lên qua giọng hát ấy, nó đã vượt khỏi ranh giới điện ảnh để trở thành bản nhạc được yêu thích khắp Sài Gòn. Lời ca buồn man mác về một cuộc đời xa xứ, căn gác trọ đơn côi, đã tìm thấy tiếng đồng vọng trong trái tim người nghe. Và điều đặc biệt, giọng hát Phương Dung khi ấy vẫn còn nguyên sự hồn nhiên, không nặng trĩu trải nghiệm, lại càng khiến nỗi buồn trở nên tinh khôi và ám ảnh. Từ sau nỗi buồn gác trọ, tên tuổi Phương Dung như cánh nhạn gặp gió. Nhiều nhạc sĩ tìm đến bà để gửi gắm những ca khúc mới, các hãng đĩa thi nhau mời thu âm, đài phát thanh thì liên tục phát tiếng hát của bà. Đến năm 1964, hãng đĩa Sóng Nhạc của ông Nguyễn Tất Oanh chính thức ký hợp đồng độc quyền với Phương Dung, cùng các giọng ca đình đám khác như Trúc Mai, Minh Hiếu, Thanh Thúy. Và rồi, bản thu những đồi hoa sim của Dũng Chinh, phổ thơ Hữu Loan được tung ra thị trường. Ngay lập tức tạo nên một hiện tượng. Những đồi hoa sim không chỉ là ca khúc, nó là một bức tranh tím mênh mang, là tiếng thở dài của người góa phụ trẻ, là những bước chân lặng lẽ trên đồi hoa sim chiều. Báo chí lúc bấy giờ nhận xét, những đồi hoa sim của Phương Dung giống như một cơn mưa mùa hạ bất ngờ đổ xuống làng nhạc, vừa ồn ào vừa mát lành, khiến ai cũng phải ngoái nhìn. Số lượng đĩa bán ra đạt mức kỷ lục, đưa bà lên hàng nữ ca sĩ ăn khách nhất miền Nam. Chỉ một năm sau, năm 1965, Phương Dung tiếp tục khẳng định vị thế khi đoạt giải huy chương vàng nữ ca sĩ xuất sắc nhất với Tạ Từ trong đêm của Trần Thiện Thành. Bài hát này, với giai điệu vừa lãng mạn vừa day dứt, đã trở thành một dấu ấn lớn trong sự nghiệp của bà. Trên sân khấu trao giải, người ta vẫn nhớ hình ảnh cô ca sĩ mặc áo dài trắng, tay ôm bó hoa, ánh mắt long lanh nhưng đầy khiêm nhường. Sài Gòn giữa thập niên 60 là một thành phố của ánh đèn và âm nhạc. Những phòng trà như Tự Do, Maxims, Olympia, Quốc tế, Bồng Lai, Văn Cảnh là nơi hội tụ của những giọng ca hàng đầu và Phương Dung là một gương mặt quen thuộc. Bà hát từ phòng trà sang trọng cho tới các chương trình phát thanh của cả hai đài Quân đội và Sài Gòn. Khán giả yêu mến bà không chỉ vì chất giọng đầy cảm xúc mà còn vì phong cách trình diễn nhẹ nhàng, không khoa trương nhưng thấm sâu. Từ 1965 đến 1975, Phương Dung hoạt động dày đặc, hợp tác với nhiều hãng băng, nhưng đặc biệt nổi bật là 3 băng nhạc độc quyền. Hương Quê, Sơn Ca 5, Sơn Ca 11 do hãng băng Sơn Ca của nhạc sĩ Nguyễn Văn Đông phát hành. Những băng nhạc này không chỉ được bán ở Sài Gòn mà còn len lỏi tới các tỉnh, thậm chí ra hải ngoại qua con đường xách tay. Nhiều tờ báo khi ấy ca ngợi, giọng hát Phương Dung như một dòng sông quê, ai đã một lần lắng nghe sẽ nhớ mãi âm vang của nó. Đồng nghiệp thời đó cũng dành nhiều lời ưu ái. Có nhạc sĩ từng nói, có những bài hát nếu không phải là Phương Dung thì không thể thành công, vì chất giọng và cảm xúc của cô đã hòa vào từng câu chữ. Còn với khán giả, bà là một phần ký ức không thể thiếu của thời vàng son tân nhạc miền Nam. Ở đỉnh cao ấy, nhạn trắng gò công dường như có tất cả. Tiếng hát, danh vọng, sự mến mộ. Không ai nghĩ rằng chỉ vài năm sau, cánh nhạn ấy sẽ bất ngờ rời khỏi bầu trời rực sáng của mình, để rồi biến mất trong im lặng suốt 2 thập kỷ. Năm 1967, khi tên tuổi đang rực sáng trên mọi sân khấu Sài Gòn, Phương Dung bất ngờ khiến cả giới nghệ sĩ và khán giả sửng sốt khi thông báo sẽ lập gia đình với ông Võ Doãn Ngọc, một thương gia gốc Huế, sống nhiều năm ở trời Tây. Đám cưới của nhạn trắng gò công khi ấy không chỉ là sự kiện trong giới văn nghệ mà còn là câu chuyện trên mặt báo. Nhiều người chúc phúc, nhưng cũng không ít người băn khoăn. Một giọng ca đang ở độ chín, đang được săn đón cuồng nhiệt, liệu có thể toàn tâm toàn ý cho hạnh phúc riêng mà không tiếc nuối sân khấu? Sau hôn lễ, bà vẫn tiếp tục đi hát, vẫn xuất hiện trong các phòng trà, các chương trình băng đĩa và đài phát thanh. Nhưng đâu đó, người tinh ý đã nhận ra một sự thay đổi. Lịch diễn thưa hơn, những chuyến lưu diễn dài ngày ít dần, và ánh mắt của bà mỗi khi nhắc đến gia đình luôn ánh lên một niềm an yên lạ lùng. Rồi biến cố lớn của đất nước ập đến.
Sau năm 1975, bối cảnh xã hội và đời sống văn nghệ ở miền Nam thay đổi hoàn toàn. Nhiều nghệ sĩ đứng trước lựa chọn khó khăn, ở lại và thích nghi với môi trường mới, hoặc rời đi tìm một cuộc sống khác. Phương Dung lúc này đã là mẹ của những đứa con nhỏ, chọn con đường thứ hai. Vào khoảng 1977 đến 1978, bà cùng gia đình rời Việt Nam sang Úc định cư. Quyết định ấy giống như một cánh cửa đóng sầm lại trước mắt khán giả. Người ta không còn thấy nhạn trắng gò công trên sân khấu, cũng không nghe tiếng hát của bà vang trên các chương trình mới. 20 năm sau đó, tên bà gần như chỉ còn xuất hiện trong ký ức hoặc trên những đĩa nhựa, băng cassette cũ kỹ được người yêu nhạc nâng niu. Đó là một sự im lặng gần như tuyệt đối. Một màn xương bí ẩn mà không ai có thể xuyên thấu. Có phải vì hạnh phúc gia đình mà bà chấp nhận từ bỏ sân khấu? Hay còn có những lý do khác, những áp lực mà chỉ người trong cuộc mới thấu? Trong những năm tháng ấy, Phương Dung sống ở Úc, chuyên tâm nuôi dạy 8 người con, 6 trai, 2 gái, trong đó có Phương Vi từng cộng tác với Trung tâm Thúy Nga và Hoàng Ly là người mẫu. Với một người mẹ, niềm vui đôi khi chỉ đơn giản là thấy con trưởng thành, nhưng với một nghệ sĩ, việc rời xa sân khấu lâu đến thế chắc hẳn cũng để lại khoảng trống khó lấp đầy. Thỉnh thoảng, bà mới xuất hiện hiếm hoi trong một số chương trình hải ngoại. Có lần ở Mỹ, khán giả ngỡ ngàng khi thấy một giọng ca tưởng chừng đã ngủ yên lại vang lên, vẫn trọn vẹn như xưa, vẫn ngân dài và tha thiết. Nhưng đó chỉ là những khoảnh khắc ngắn ngủi, như cánh nhạn bay lướt qua bầu trời, rồi lại mất hút. Nhiều người kể rằng, trong thời gian này, bà không muốn mình là tâm điểm của những ồn ào, thị phi. Cuộc sống ở xứ người tuy yên ổn, nhưng không thiếu những nỗi nhớ quay quắt. Nhớ sân khấu, nhớ ánh đèn, nhớ tiếng vỗ tay của khán giả Sài Gòn một thuở. Thế nhưng, giữa hai lựa chọn, tiếp tục đeo đuổi ánh hào quang hay toàn tâm toàn ý cho gia đình, bà đã chọn gia đình. Sau này, khi được hỏi có hối tiếc về quyết định đó hay không, Phương Dung chỉ mỉm cười. Nụ cười ấy không hẳn là lời khẳng định, cũng không hẳn là sự phủ nhận. Nó giống như câu trả lời của một người đã chấp nhận mọi được mất, coi đó là một phần tất yếu của đời mình. Những năm tháng lặng lẽ ấy, đối với khán giả yêu nhạc vàng là khoảng thời gian trống trải. Bao người mong chờ một sự trở lại, nhưng nhạn trắng gò công vẫn ẩn mình trong màn sương, để rồi khi xuất hiện, sẽ lại khiến tất cả phải xúc động, vì giọng hát không hề phai mờ theo thời gian. Cuộc sống ở Úc của Phương Dung sau khi rời Việt Nam hoàn toàn khác với ánh đèn sân khấu lộng lẫy ngày nào. Bà sống giản dị trong một căn nhà ấm cúng, nơi tiếng cười của 8 đứa con, 6 trai, 2 gái lấp đầy khoảng trống mà âm nhạc để lại. Người con gái đầu, Phương Vi, sau này có thời gian cộng tác với Trung tâm Thúy Nga, còn Hoàng Ly bước vào nghề người mẫu. Những đứa con khác, dù không theo nghệ thuật, vẫn lớn lên trong tình yêu thương và sự dạy dỗ nghiêm khắc của mẹ. Với bà, nhìn con trưởng thành, nên người là phần thưởng quý giá nhất. Những năm đầu định cư, Phương Dung gần như dành trọn thời gian cho gia đình. Sự xa cách với sân khấu đôi khi khiến bà nhớ quay quắt, nhưng chưa bao giờ bà để nỗi nhớ ấy lấn át trách nhiệm làm mẹ, làm vợ. Có lẽ chính vì vậy, tình cảm gia đình của bà luôn bền chặt và bà vẫn được nhớ đến như một trong số ít nghệ sĩ giữ được mái ấm trọn vẹn suốt nhiều thập kỷ. Bước sang cuối thập niên 90, một cánh cửa mới mở ra. Năm 1999, Phương Dung cùng một số người bạn thành lập Hội Thiện nguyện See the Light, một tổ chức chuyên giúp đỡ những bệnh nhân nghèo chữa bệnh về mắt, xây nhà, dựng trường học và cứu trợ bão lụt ở Việt Nam. Bà không chỉ đóng góp tài chính mà còn trực tiếp vận động bạn bè, đồng nghiệp tổ chức những đêm nhạc gây quỹ tại các cộng đồng người Việt ở nhiều quốc gia, từ Gò Công, Tiền Giang, quê hương bà, cho tới Quảng Trị, Đồng Hới, Quảng Nam, Kon Tum, Đồng Tháp, Cần Thơ. Dấu chân từ thiện của nhạn trắng Gò Công đã in khắp mọi miền. Bà từng nói, tôi muốn ánh sáng không chỉ đến từ sân khấu mà còn từ những đôi mắt được chữa lành. Gần 20 năm sau, ngày rời xa ánh đèn, Phương Dung mới thật sự trở lại một cách trọn vẹn. Tháng 6 năm 2014, bà cùng Giao Linh thực hiện live show Soul Vàng mang tên Còn mãi những khúc tình ca. Đêm nhạc ấy không chỉ là một sự kiện âm nhạc, mà còn là một cuộc hội ngộ đầy xúc động với khán giả đã yêu mến bà suốt nhiều thập kỷ. Giọng hát Phương Dung khi ấy vẫn nguyên vẹn, mượt mà như chưa từng bị thời gian làm hao mòn. Báo chí khi đó nhận xét, Phương Dung vẫn là cánh nhạn trắng ngày nào, chỉ khác ở chỗ đôi cánh giờ đã thêm những đường nét từng trải.
Sau thành công của live show, bà liên tục được mời làm giám khảo cho các chương trình ca nhạc. Trong đó, nổi bật là Solo cùng Bolero 2014-2022. Sự xuất hiện của bà trên ghế nóng không chỉ mang lại sức hút cho chương trình, mà còn là cơ hội để lớp ca sĩ trẻ được học hỏi từ một nghệ sĩ kỳ cựu. Ngoài ra, bà còn tham gia nhiều game show và chương trình truyền hình như Tình Bolero, Ca sĩ giấu mặt, Chân dung cuộc tình, Người kể chuyện tình, Hãy nghe tôi hát. Mỗi lần xuất hiện, bà đều mang đến phong thái đằm thắm, lối nói chuyện nhẹ nhàng nhưng sắc sảo và tình cảm sâu nặng với dòng nhạc bolero. Điều đặc biệt ở Phương Dung là bà trở lại sân khấu nhưng không đánh mất sự bình yên mà mình đã lựa chọn. Bà vẫn giữ nhịp sống chậm, vẫn ưu tiên thời gian cho con cháu và vẫn đều đặn tham gia các hoạt động thiện nguyện. Giữa những hào quang mới và ký ức xưa, bà tìm được sự cân bằng, một điều không phải nghệ sĩ nào cũng làm được. Hình ảnh nhạn trắng gò công sau biến cố vì thế càng đẹp hơn. Một nghệ sĩ giữ trọn thanh danh, một người phụ nữ giữ vững mái ấm và một tấm lòng nhân ái trải dài suốt bao năm. Bà đã chứng minh rằng đôi khi rời khỏi đỉnh cao không đồng nghĩa với đánh mất giá trị. Ngược lại, đó có thể là cách để bảo tồn những gì tinh khiết nhất của một đời người. Từ một cô gái áo dài trắng rụt rè rời Gò Công lên Sài Gòn dự cuộc thi tuyển ca sĩ, Phương Dung đã trở thành nhạn trắng tung cánh khắp miền Nam, chinh phục trái tim hàng triệu khán giả bằng những bản tình ca da diết. Bà từng bay cao và xa, đến mức tưởng chừng không gì có thể kéo cánh chim ấy rời khỏi bầu trời âm nhạc. Thế nhưng, giữa lúc rực rỡ nhất, bà lại chọn cho mình một lần hạ cánh dài nhất đời, lặng lẽ, không ồn ào, để tìm một bến đậu bình yên nơi xứ người. Hình ảnh ấy giống như một cánh nhạn đã bay qua nhiều mùa gió, từng trải qua những ngày nắng chói lòa lẫn cơn mưa bất chợt, rồi tìm về một nhánh sông yên ả để nghỉ chân. Nhưng điều đặc biệt là, dù rời xa sân khấu suốt 2 thập kỷ, nhạn trắng Gò Công vẫn giữ nguyên trong tim tiếng hát của những ngày rực rỡ. Khi trở lại, giọng hát ấy vẫn ngân vang, như thể thời gian chỉ làm nó thêm đằm thắm, chứ không hề làm phai nhạt. Có lẽ, chính sự lựa chọn ấy đã khiến câu chuyện về Phương trở nên đặc biệt. Bởi không phải nghệ sĩ nào cũng đủ can đảm rời khỏi hào quang khi đang ở đỉnh cao, và cũng không phải ai rời đi rồi trở lại vẫn giữ được nguyên vẹn tình yêu của khán giả. Câu chuyện của bà khiến ta phải tự hỏi, nếu là bạn, bạn sẽ chọn hào quang hay chọn gia đình? Với Phương Dung, câu trả lời đã rõ từ nhiều năm trước, và bà chưa bao giờ hối tiếc. Bà đã sống trọn vẹn cả hai cuộc đời. Một đời cất tiếng hát để lưu dấu trong lịch sử âm nhạc Việt, và một đời dành trọn yêu thương cho gia đình, con cháu và những mảnh đời kém may mắn. Nếu bạn cũng cảm nhận được vẻ đẹp của một thời vàng son, của một người nghệ sĩ biết sống cho mình và cho người, hãy ấn like, đăng ký kênh Hào Quang Một Thời và chia sẻ cảm nghĩ của bạn bên dưới. Bởi đôi khi, những câu chuyện đẹp nhất không nằm ở khoảnh khắc tỏa sáng, mà ở cách con người ta chọn giữ lại ánh sáng cho riêng mình.